face as red as all the roses. I can't keep my eyes off you. Bây giờ là nhà ta sắp lên rồi, Đậu sắp về Hà Nội làm dâu rồi thì ta có gì muốn nói với Đậu không? Không lấy được chồng có may rồi. Nói chung tôi chúc Đậu là luôn hạnh phúc này, có thật nhiều con cháu và vẫn luôn ở bên cạnh trường, không có đánh trường, không có mắng trường hay là không có vì con cái bận rộn quá mà đúng rồi, bỏ bê cuộc chơi với bạn bè. Mà đã có nhiều con rồi phải có nhiều tiền nữa chứ không nuôi được đâu. Chị chúc mừng hạnh phúc Trường Ly nhé. Chúc Ly về chồng đừng đánh chồng nhá. Chúc Quỳnh Anh luôn vui vẻ, lúc nào cũng xinh đẹp và yêu chồng nhé. Chị ơi, bây giờ thì là chị sắp sửa là cưới chồng rồi, thì là em sẽ chúc chị rằng là trăm năm hạnh phúc, đầu bạc tam năm, và em cũng có một chút cái quà gọi là quà sẽ tặng lễ thì là em sẽ gửi cho chị sau ạ. Chúc mừng hạnh phúc. Cảm giác trai chồng đến như nào? Không thấy hồi hộp thế nào cả. Điên hết cả người. Mừng quay trưởng. Planes and helicopters hold me like I'm drifting off. You're my twist of fate. You're the chance of time that cheers you over and over. I want it just this way. I see you in the garden bed, each blade of grass and flower head. I knew it was let's be still for now, love. Let's be still for Anh ơi, Không quay lại. hôm nay sao em không máy rửa bát? Ok. Ai nấu cơm? Tôi lên cơm thôi. Ai nấu cơm các nhà rửa bát? Rồi em. Ok em. Đồng ý chưa? Áo con size bao nhiêu? Sao nhỏ nhất? Thật chứ đây là cô dâu áo con size đẹp nhất nhỉ? Đây. promises we swear to keep. Đúng chưa này, đúng không? Trái Thế bây giờ muốn đón vợ chưa? Tôi tỏ rồi. Thế thì đón vợ phải kiểu gì chứ đứng đón vợ không được. Không có thể bắt vào. Đấy à? Muốn đón vợ thì phải quỳ. Let's be still for now, never grow old. Các cháu phải nhớ, muốn giữ gìn hạnh phúc, trước tiên phải biết tôn trọng nhau, phải biết tôn trọng nhau thực sự. Cái thứ hai, không bao giờ là xúc phạm lẫn danh dự của nhau. I see you in the garden bed, and I'll be yours until the end. Let's be still for now, love. Let's be still for now, love. Let's be still for now.
để công bố với toàn thể quý vị rằng họ chính thức nên duyên vợ What's chồng. your favorite song? Does it make you smile? Do you think of me? When you close your eyes, tell me what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I'd spend 10,000 hours and 10,000 more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's 10,000 hours or the rest of my life, I'm gonna love you. Do you miss the road that you grew up on? Did you get your middle name from your grandma? When you think about you forever now, do you think of me? When you close your eyes, tell me what are you dreaming? Everything I wanna know it all. I'd spend